Thì chiều nào mình cũng đi bộ hết. Chiều tối lại là mình đi bộ tập thể dục. Thì chiều hôm nay rảnh quá, ngồi cầm camera ra nói chuyện với các bạn xíu cho vui. Thì video này cũng chỉ là để mình kể lại cái quá trình mà mình đi du học rồi mình có thẻ xanh như thế nào ha. Hy vọng là nó giúp ích được một chút gì đó cho các bạn nào mà các bạn có ý định sang Canada du học. Thì hồi xưa mình ở Việt Nam là mình đã học xong đại học rồi, và mình đi qua Canada vào năm 2017. Mình qua đây mình học cái chương trình 2 năm bên ngành Electronic Engineering. Nghe tiếng saxophone hay quá, không biết các bạn có nghe được không? Buổi chiều người ta có nhiều người người ta chơi nhạc á, người ta cũng hay ra người ta chơi saxophone rồi. Bên kia là cái cầu, xíu nữa mình quay cho các bạn coi. Thì mình qua đây mình du học. Mình học 2 năm ngành Electronic Engineering. Mình có làm một cái video về 2 năm học của mình á. Các bạn có thời gian thì các bạn coi video đó ha. Thì hồi xưa mình đi du học ở Canada, mình đi theo cái diện Canada nó có lúc đó nó mở cái chương trình gọi là CES. Thì cái chương trình du học đó nó rất là đơn giản. Dạng như là nó rất là dễ để mình đi du học á, mình không cần chứng minh tài chính. Các bạn lúc đó là mình chỉ cần đóng 1 năm tiền học phí là tầm 15.000. Nếu các bạn học 1 năm college bên này á, thì tầm 15.000. Thì các bạn chỉ cần đóng 1 năm học trước là 15.000, và các bạn đóng thêm 10.000 đô la tiền sinh hoạt phí á, thì các bạn chuyển khoảng 10.000 đô la đó sang cái tài khoản bên Canada này. Lúc các bạn sang thì người ta sẽ trả dần lại 10.000 đô đó cho các bạn, chứ người ta không có giữ. Thì đó, tổng cộng lúc ban đầu các bạn bỏ vào là 25.000 thôi. Thì mình bỏ 25.000 vào, mình đi du học. Thì mình nộp hồ sơ xong thì 2 tuần sau rồi mình có visa. Lúc đó là Tết, và mình báo nhà mình là mình không nói nhà mình trước, tại vì mình đi du học thì cũng tự mình bỏ tiền ra mà. Mình không có xin ai cả, cho nên là khi có visa rồi thì mình mới báo nhà mình thôi là mình đi du học. Rồi mình qua đây mình du học xong thì trong 2 năm học ở Canada thì cái ngành của mình là học bên kỹ thuật á, học bên IT rất là nhiều. Nhưng mà thật sự tiếng saxophone hay quá. Nhưng mà thật sự trong 2 năm học ở Canada thì những gì mà mình thấy mình học được nhiều nhất á, không phải là những yếu tố về kỹ thuật hay là những cái về chuyên môn đâu. Nhưng mà những cái mà mình học ở Canada nhiều nhất đó chính là cái môi trường giáo dục của họ. Nó hình thành cho mình một cái mindset rất là khác khi mình học ở Việt Nam. Học ở Canada mình thấy không có khó đâu nha. Nếu mà học để các bạn qua môn á, thì mình thấy không có khó, hoàn toàn không khó. Chủ yếu các bạn bỏ thời gian các bạn học là được. Các bạn về nhà các bạn làm bài tập á, là các bạn sẽ qua môn được. Là mình thấy ngành mình là hơi khó rồi đó, chứ mình thấy những bạn khác, những bạn mình học những ngành bên marketing business á, thì những ngành đó mình không nói là dễ, nhưng mà ý là mình thấy cái thời gian các bạn đầu tư vào á, nó cũng không nhất thiết là phải nhiều như là cái ngành của mình. Rồi nói chung học qua môn thì đơn giản, nhưng mà để mà thực sự các bạn theo cái nghề á, ví dụ như các bạn học IT á, các bạn theo cái nghề lập trình viên này nọ, thì mình đảm bảo là các bạn phải đầu tư rất là nhiều thời gian đó. Chứ còn kiến thức các bạn học trên trường á, thì kiến thức ở bên trường học để qua môn thôi, chứ ra ngoài đi làm người ta đòi hỏi rất là nhiều thứ khác nhau. Cho nên là nếu các bạn nào mà học IT thì cố gắng chủ yếu là về nhà học thêm. Chủ yếu là học thêm thôi, 90% kiến thức ở trên mạng rồi, lên đó mà học. Rồi nói chung mình học 2 năm ở Canada ra trường. Lúc sắp ra trường thì mình có vài chỗ nhận mình làm. Một chỗ là về bên network, tức là làm về bên mạng á, networking á. Một chỗ thứ hai là làm về bên front dev, lập trình viên á, bên website, front end thôi, cũng không có gì to tát cả. Và việc thứ ba là công việc mà cuối cùng mình chọn để mình làm, là công việc chắc các bạn biết nè, ở Việt Nam có mấy ông mà đi lắp mạng á, mình đi lắp mạng đó. Thì bên này thực ra lắp mạng nó không phải là
nó không dùng sức nhiều. Thật ra mọi thứ nó đã set up sẵn rồi, mình vô người ta training cho mình 2 tháng, người ta phải training cho mình 2 tháng đó thì mình mới làm được. Thì tại sao mình chọn công việc này ha? Thứ nhất là con người mình rất là thích sự tự do thoải mái. Và ở Việt Nam thì hồi xưa mình ra trường mình cũng làm văn phòng rồi, và mình cảm giác là công việc văn phòng nó không phù hợp với tính cách của mình. Mình thấy mình ngồi trong 4 bức tường hoài á, mình chịu không được. Và cái thứ hai là mình không muốn mà ai đó là sai mình phải làm thế này làm thế kia á, cho nên là mình không muốn chọn hai công việc kia. Công việc này rất là thoải mái luôn. Một ngày mình cứ chạy xe một mình trên đường thôi, mình đâu có sếp nào quản lý mình đâu. Cả tháng mình còn không gặp sếp mình nữa, lâu mới email 1-2 cái trao đổi này thôi, chứ thật ra là chả bao giờ mình gặp sếp mình luôn. Tới lúc mình biết công việc mình rồi thì y như tự mình làm chủ công việc mình rồi. Mình làm xong có hôm mình làm chưa tới giờ là mình cũng đã về rồi. Đó là quyền của mình thôi, mình làm xong việc thì mình về, mình chạy xe về thôi. Thì mình có một chiếc xe đó, mình chạy đi tới nhà này tới nhà người kia làm thôi, rất là thoải mái. Và một ngày mình tới là 5-6, ít nhất là phải 6-7 nhà. Mình cảm giác là mình gặp rất là nhiều người từ hồi xưa mình ở Toronto thì cái thành phố Toronto là cái thành phố đa chủng tộc nhất trên thế giới, có đủ loại người dân từ mọi nước trên thế giới hết, từ châu Á, châu Âu, đạo Hồi, châu Phi, châu Mỹ. Nói chung là mình gặp rất là nhiều những người ở những cái background khác nhau, cho nên là mình thấy rất là vui. Và cho nên là mình thấy mình tới nhà người ta mình học, nói chung là mình được giao tiếp với rất là nhiều cái nền văn hóa khác nhau á, nên mình thấy công việc nó cũng thoải mái mà mình cũng học được nhiều cái. Và nếu các bạn có hỏi mình là mình người châu Á, vậy mình qua đây mình có sợ phân biệt kỳ thị chủng tộc hay không á? Mình không biết là các bạn đọc trên mạng như thế nào thì mình không rành ha. Có thể là các bạn đọc trên mạng các bạn có thể là hay thấy là người châu Á bị kỳ thị này nọ, nhưng mà đối với bản thân mình á, mình ở đây hơn 4 năm rồi, mình chưa bao giờ mình bất kỳ gặp ai là phân biệt kỳ thị đối với mình cả. Kể từ lúc mình đi làm này, các bạn thấy đó, mình đi làm là một ngày mình gặp biết bao nhiêu người. Rồi mình đi làm, mình đi học, mình ra trường. Rồi mình là một người rất là thích đi ra ngoài á, tức là mình ra ngoài liên tục đó, mình ít ở trong nhà. Mà mình ở đây hơn 4 năm rưỡi rồi. Mình cũng mới qua Canada chứ mình đâu phải đẻ ở đây đâu, đúng không? Tiếng Anh mình cũng đâu có giỏi, nhưng mà mình ở đây 4 năm rưỡi rồi, mình chưa bao giờ mình gặp ai là kỳ thị với mình cả. Ngược lại, người ta giúp đỡ mình rất là nhiều. Những người lạ trên đường người ta giúp đỡ mình rất là nhiều khi mình đi làm. Có một lúc nào rảnh mình sẽ làm một video khác, mình kể lại những lần mà mình được những người lạ, những người xa lạ, không biết ai hết, mà người ta gặp mình trên đường đó. Nhiều lúc mình đi làm mình gặp chuyện này nọ, người ta đứng lại người ta giúp đỡ mình. Thì đó, cho nên là mình không biết nó như thế nào, nhưng mà mình thấy đất nước Canada người ta rất là tốt bụng. Một lý do khác tại sao mình chọn công việc này á là tại vì về vấn đề định cư ha. Thì nói nôm na, Canada có rất là nhiều chương trình định cư khác nhau. Thì cái chương trình định cư lớn nhất là chương trình liên bang, là chương trình Canadian Experience Class, hoặc là chương trình Federal Skill Worker, là chương trình liên bang, tức là chương trình nó cả quốc gia. Tức là các bạn phải cạnh tranh với rất là nhiều những cái ứng viên khác nhau từ những cái thành phố khác nhau, từ những tỉnh bang khác nhau. Nó nộp hồ sơ trong một cái người ta gọi là cái pool, cái hồ sơ ấy, rồi các bạn phải cạnh tranh rất là nhiều người. Rồi người ta sẽ tính điểm, tính đứa nào có điểm cao nhất thì người ta gửi hồ sơ là người ta chấp nhận đứa này trở thành thường trú dân. Thì người ta tính điểm dựa trên là bằng cấp của bạn này, điểm Anh văn của bạn này, điểm các bạn thi IELTS đó. Nếu các bạn có tiếng Pháp thì càng tốt, tại vì Canada là song ngữ Pháp và Anh. Và các bạn có kinh nghiệm làm việc nữa, đó, nó tính những cái yếu tố như vậy á. Và các bạn có người thân Canada nữa, ví dụ như anh chị ruột hay là ba mẹ ở Canada nữa, thì nó cũng cộng điểm, thì nó tính những điểm như vậy. Thì cái chương trình liên bang là chương trình toàn quốc á, thì các bạn phải cạnh tranh với rất là nhiều người khác nhau. Nhưng mà song song với chương trình toàn quốc á, là những cái thành phố, những cái tỉnh bang mà các bạn sống á, nó có chương trình dành riêng cho những cái tỉnh bang đó. Thì những cái tỉnh bang này nó có những cái chính sách khác nhau, thì nó sẽ có những cái ưu tiên khác nhau dành cho những cái nhóm ngành nghề khác nhau, để nó ưu tiên những cái ngành nghề này là nó ưu tiên được ở lại Canada, thì nó sẽ bảo lãnh các bạn. Tỉnh bang nó sẽ bảo lãnh các bạn, dạng như là vậy. Thì cái ngành mà mình làm á thì nó nằm trong cái list được cái tỉnh bang
nó bảo lãnh, tức là các bạn chỉ cần đi làm 1 năm á, thì tỉnh bang nó sẽ đứng ra nó gửi thư mời về nhà các bạn và các bạn chỉ cần apply thôi. Các bạn apply thành công á, thì tỉnh bang nó sẽ đứng ra nó bảo lãnh các bạn. Thì nếu các bạn được tỉnh bang nó bảo lãnh thành công á, thì 99,99% là các bạn trở thành thường trú dân ở Canada rồi. Đợi mình xíu có người gọi. Thì đó là một cái lý do thứ hai nữa mà mình chọn cái công việc đó. Thì rồi ha. Rồi mình làm 1 năm xong á, thì mình nhận được cái thư mời của tỉnh bang là cái thành phố mình đang ở. Nó gửi thư mời nó báo là mình apply đi, mình đủ điều kiện để mình apply rồi. Thì mình apply thôi. Và song song lúc đó thì cái hồ sơ của mình nó cũng nằm trong cái pool đó. Cái hồ sơ của mình nó cũng nằm trong cái hồ sơ toàn quốc rồi. Nhưng mà điểm lúc đó của mình không có đủ. Tại vì cái hệ thống máy tính của chính phủ á, nó sẽ rút thăm, cứ 2 tuần nó rút thăm một lần. Thì nó lấy điểm từ cao trên xuống thấp thôi. Thì điểm lúc đó của mình là mình chưa có đủ, cho nên là mình vẫn đợi. Đó là lý do tại sao mình đi chương trình tỉnh bang á. Thì tỉnh bang nó mời mình. Thì tỉnh bang nó mời thì mình apply. Nhưng mà tỉnh bang nó lúc mà nó xét hồ sơ của mình á, đợi đó, đợt đó bị Covid á, nó xét rất là lâu, nó xét tới 120 ngày, 4 tháng. Ngay trước lúc nó xét xong hồ sơ của mình á, thì cái hồ sơ của mình trong cái hệ thống máy tính của toàn quốc á, hồ sơ của mình được mời để apply để trở thành thường trú dân Canada. Cho nên là mình vừa được tỉnh bang mời và mình vừa được cái hệ thống máy tính của toàn quốc mời luôn. Thì mình chọn một trong hai thôi. Thì mình chấp nhận cái thư của chính phủ Canada thay vì cái thư của cái thành phố mình đang sống. Tại vì nếu mình chọn cái thư của thành phố mình đang sống á, thì mình bị ràng buộc là 1-2 năm gì đó là mình phải tiếp tục mình sống ở đây. Tại vì người ta đã bảo lãnh mình mà, thành phố này nó đứng ra nó bảo lãnh mình để mình ở lại, thì mình không thể nào mà mình vừa có thẻ xanh xong rồi mình quất ngựa truy phong được, đúng không? Mình không thể nào mình vừa có thẻ xanh xong rồi mình lại bay qua cái tỉnh bang khác mình sống thì không được. Như hiện giờ đó, mình bay qua cái tỉnh bang khác mình sống rồi nè. Cho nên là mình không muốn bị ràng buộc như vậy á. Thực ra mình đi thì cũng được thôi, nhưng mà sau này khi mà mình nghe nói nha, mình không chắc, nhưng mà mình nghe nói sau này khi xin quốc tịch á, thì nó sẽ làm khó làm dễ. Rồi mình apply thôi, mình apply trong vòng 4 tháng, từ tháng 2 tới tháng 6 á, là mình đã có thẻ xanh rồi. Mình thấy chỉ cần các bạn chịu khó, các bạn lên mạng, các bạn đọc á, các bạn tìm hiểu những cái chương trình định cư á, thì các bạn sẽ nắm rõ được ha. Từ lúc mình sang Canada đến bây giờ, tất cả những cái giấy tờ của mình, từ việc xin giấy này nọ, đều là một mình từ mình làm cả, mình không có nhờ ai hết. Tại vì tất cả thông tin nó đã có sẵn trong website rồi. Nó không hề khó, nó ghi rất là rõ luôn. Chủ yếu là các bạn có chịu khó, các bạn tìm kiếm lại các bạn đọc hay không mà thôi. Thì mình thấy là mình làm được thì các bạn cũng làm được thôi. Tại vì mình cũng y như các bạn, mình cũng đâu có thông minh hay tài giỏi hơn các bạn đâu. Mình thấy hiện tại ở Canada vài năm nữa thì mình không biết nha. Chứ mình thấy hiện tại với lại 1-2 năm nữa thì mình thấy chính phủ Canada nó vẫn rất là mở cửa cho việc nhập cư á. Đặc biệt nó rất là ưu tiên những người mà đã học, nó ưu tiên du học sinh quốc tế như mình nhiều lắm. Có rất là nhiều chương trình của mỗi tỉnh bang khác nhau á, của mỗi thành phố nó lại có những cái chương trình khác nhau, nó ưu tiên cho du học sinh á, là học xong rồi ra trường đi làm á, thì rất là dễ để có thẻ xanh Canada. Còn 2-3 năm nữa thì mình không biết, mình nghĩ là tương lai nó sẽ khó lại thôi. Nhưng mà trong 1-2 năm tới thì nó vẫn còn rất là dễ đó. Ngoài con đường du học ra thì còn có nhiều con đường khác á. Con đường phổ biến hơn là cưới nè, bảo lãnh vợ chồng. Thì nếu các bạn tìm được người nào đó, người ta đồng ý bảo lãnh các bạn á, thì các bạn cũng thể sang Canada. Chỉ cần người đó có thẻ xanh là được, không cần có quốc tịch, có thẻ xanh là bảo lãnh được rồi. Hồi xưa mình kể cho các bạn nghe, hồi xưa mình mới sang Canada á, lúc đó mình tính đi cưới vợ đó. Thật luôn, lúc đó mình tính đi cưới vợ. Tại mình thấy học 2 năm tốn 30 ngàn, mỗi năm 15 ngàn, học 2 năm tốn 30 ngàn. Giờ lỡ kiếm được bạn nào, bạn đó mình ra luôn luật sư rồi đó, mình hỏi rồi đó, là lúc đó người ta đòi 65 ngàn. 65 ngàn là bao tất cả từ A tới Z đó. Là các bạn cưới xong thì tầm 1 năm xong là có thẻ xanh. Nhưng mà mình đi học á, mình lên trường mình thấy á, tại sao mình phải làm như vậy. Mình thấy những bạn khác như Ấn Độ hay là Philippines á, người ta cũng đi học rồi, người ta không có thẻ xanh thôi. Người ta làm được thì mình làm được thôi. Không có gì là mình làm không được cả. Chỉ là mình có nỗ lực hay không thôi. Nhưng mà nói đi cũng nói lại, mỗi người có mỗi con đường khác nhau. Cho nên là không có cách nào là... Mình thấy không có cách nào là the best ấy. Chỉ có cách nào là phù hợp với bản thân của các bạn nhất thôi. Các bạn chọn con đường nào cũng được. Các bạn thấy phù hợp với bản thân các bạn thì các bạn chọn thôi.
Đây là cái chỗ chém gió các bạn chứ thôi, mình quay cảnh cái chỗ mình hay đi bộ này. Quay này sáng hơn đúng không? Mình để góc nãy tối quá, nhưng mà các bạn biết mình đang để trên đá này, cho nên là mình không kiếm được chỗ nào mình để cho nó cái camera cho nó theo cái ý của mình hết, cho nên là mình phải cầm như vậy. Còn đây là cái chỗ người ta chèo thuyền, cái cầu này. Bên kia là downtown, Calgary. mình ở cũng gần downtown á. Thực ra mình ở downtown nó cũng tính là downtown rồi chứ cũng phải gần nữa. Downtown mà các bạn thấy nó rất là vắng nè. Các bạn thấy nó vắng không? Mình không biết các bạn thấy không nữa. Nhưng mà nói chung á là hồi xưa mình ở Toronto á, từ lúc mà mình bắt đầu chạy xe là mình không chạy xe xuống Toronto luôn. Mình không chạy xe xuống downtown, tại vì các bạn biết chạy xe xuống downtown á nó rất là đông. Downtown Toronto cực kỳ đông luôn. Thứ nhất là kiếm chỗ parking là không bao giờ có chỗ parking, thứ hai là rất là đông, chạy xe stress lắm. Nhưng mà ở Calgary thì nó cực kỳ vắng luôn, mình không cảm giác đây là downtown. Bây giờ là 8 giờ 48 phút nè. Mùa hè á hả? Mặt trời nó lặn 10 giờ nó mới lặn. Là các bạn thấy trời nó vẫn sáng này, là gần 9 giờ tối rồi đó. Nhưng mà 10 giờ kia mặt trời nó mới lặn xuống. 10 giờ nó mới lặn. Ok, bye các bạn nha.